Trong đấu la đại lục, sau khi chứng kiến Đường Hạo thể hiện uy phong tại thành Gia Lăng Quan, hẳn là chúng ta đều rất thích thú đúng không? Tuy nhiên, ông không chỉ một lần khiến đại lục phải khiếp sợ mà đã rất nhiều lần ông khiến cả đấu la đại lục phải mặt mày biến sắc khi nhắc tới mình. Và với Đường Hạo, mở đầu chính là trận đấu đầu tiên khi ông vừa mới đột phá phong hào đấu la. Trong trận chiến đó, sau khi lần lượt bạo tạc 6 cái hồn hoàn đầu tiên, Đường Hạo đã liền đánh bại Quốc Đấu La cùng Quỷ Đấu La, khi đó 95 cấp. Cuối cùng, chỉ còn lại 3 cái hồn hoàn 7, 8 và 9. Đường Hạo sau khi cùng lúc bạo tạc 3 cái hồn hoàn này, ông đã đập cho Thiên Tầm Tật, Giáo Hoàng của Vũ Hồn Điện, khi đó 95 cấp bay xa hàng trăm mét. Thậm chí, Đường Hạo khi đó đã có thể lấy mạng Thiên Tầm Tật. Tuy nhiên, vì nghĩ tới hậu quả, thế nên Đường Hạo vẫn tha cho Thiên Tầm Tật một mạng. Tuy vậy, sau khi trở về, với một thân man trọng thương, Thiên Tầm Tật vẫn bị Bỉ Bỉ Đông ra tay lấy mạng để trả thù cho kẻ đã làm nhục cơ thể của mình. Còn Đường Hạo, sau trận chiến này, ông đã bị Thiên Đạo Lưu đổ hết tội lên đầu và đem quân truy đuổi. Cũng vì thế, sau đó, Đường Hạo đã chính thức lui về ở ẩn trong hồn sư giới. Tuy vậy, 10 năm sau, ông cuối cùng cũng quay trở lại. Và ngày ông đem hào quang ấy trở lại chính là ngày Đường Tam và Tiểu Vũ gặp phải nguy hiểm trong giải đấu tinh anh toàn đại lục được tổ chức tại Vũ Hồn Điện. Trong khoảnh khắc dùng ra võ cổ chân thân kết hợp với lực lượng cường đại của bản thân, Đường Hạo trong một truy đánh ra, không biết lúc đó ông đã bạo tạc bao nhiêu cái hồn hoàn, thế nhưng đón nhận một kích toàn lực này, ngay cả Bỉ Bỉ Đông khi đó tu vi bị áp chế xuống 98 cấp, còn phải nhờ tới sự hợp lực của 6 tên phong hào đấu la mới khiến Vũ Hồn Điện không bị phá hủy. Mà phải biết rằng, khi đó hồn lực của Đường Hạo mới chỉ đạt có 95 cấp, thế nhưng ông vẫn có thể đẩy lui được đám phong hào đấu la của Vũ Hồn Điện, điều này cũng thật là quá kinh người. Tuy nhiên, sau trận chiến này, Đường Hạo sau khi cứu được Đường Tam và dạy cho anh ấy biết thế nào là Hạo Thiên Chùy, ông đã khiến tất cả phải đau lòng khi tự mình chặt đứt một chân một tay để Đường Tam mang khối hồn cốt về trả cho tông môn. Cũng từ đây, hồn lực của ông chỉ còn lại hơn 70 cấp, cùng với đó là một thân thể tàn tạ. Bởi vậy, ông cũng lại quy ẩn hồn sư giới một lần nữa. Tuy nhiên, cái ngày Đường Tam từ Hải Thần Đảo trở về, anh ấy đã lại đem Hạo Thiên Đấu La tràn trề sức sống trở lại. Chẳng những khôi phục tay chân cho Đường Hạo, Đường Tam còn giúp Đường Hạo đả thông kinh mạch, sau đó có những đột phá liên tiếp. Cuối cùng, khi Đường Hạo đột phá 97 cấp, cũng là lúc ông xuất hiện đem khí phách Hạo Thiên Đấu La trở lại một lần nữa, khi Đường Hạo cùng anh trai mình dẫn theo đệ tử Hạo Thiên Tông đi tới ứng cứu thành Gia Lăng Quan. Và ngày trở lại, ông lại một lần nữa cứu Đường Tam thoát khỏi cửa tử trong gang tấc dưới cái đuôi cá sấu của Kim Ngạc Đấu La. Để rồi sau đó, cảnh tượng kinh khủng khiến tất cả sợ hãi đã diễn ra. Trong trạng thái Hạo Thiên chân thân, chỉ với 3 lần tạc hoàn đem toàn bộ sức mạnh của hồn hoàn bùng nổ, Đường Tạo đã đập bay Kim Ngạc Đấu La xuống mặt đất, khiến hắn ta phải nhìn ông với ánh mắt run sợ. Mà khi đó, hồn lực của Đường Hạo chỉ mới đạt 97 cấp mà thôi, còn Kim Ngạc Đấu La, ông đã đạt hồn lực 98 cấp từ rất lâu rồi. Cho dù là Kiếm Đấu La cũng 97 cấp hay Đường Tam có trong tay tam xoa kích, thế nhưng chứng kiến một màn này, họ cũng phải tự thừa nhận mình cần lĩnh ngộ thêm rất nhiều. Mặc dù thực lực mà Đường Hạo hiển lộ ra không huyễn lệ như Hải Thần tam xoa kích của Đường Tam, thế nhưng đây tự hồ là khí thế áp chế hết thảy, ngay cả Đường Tam cũng không có được cỗ khí phách như vậy. Tuy nhiên, đó vẫn chưa phải là tất cả, kinh khủng nhất vẫn là trong trận chiến cuối cùng tại thành Gia Lăng Quan. Chỉ với một đòn đánh ra, ông đã lập tức lấy mạng một gã phong hào đấu la của Vũ Hồn Điện. Thế nhưng đáng tiếc, khoảnh khắc sau đó, khi Đường Tam bị hai vị thần vây công, dẫn tới việc bị trọng thương nghiêm trọng và không thể tiếp tục chiến đấu được nữa. Vì để cứu con trai thoát khỏi một đòn nguyệt sát của La Sát Thần Bỉ Bỉ Đông, Đường Hạo khi đó 97 cấp, trong trạng thái Hạo Thiên chân thân của mãnh, ông đã vận toàn bộ lực lượng của bản thân sau khi cùng lúc bạo tạc 9 cái hồn hoàn kết hợp với sát thần lĩnh vực, cuối cùng đánh thẳng về phía La Sát Thần Bỉ Bỉ Đông, khiến không gian như rách nát. Và trong khoảnh khắc va chạm, khi đón nhận một kích này, Bỉ Bỉ Đông mặc dù không gặp thương tổn gì, nhưng nàng cũng phải kinh ngạc. Trong một kích toàn lực của Đường Hạo, uy lực của nó thậm chí đã đạt được tới lực lượng thần cấp. Điều này khiến Bỉ Bỉ Đông không khỏi cảm thán. Và quả thực, không chỉ có Bỉ Bỉ Đông, dù là ai chứng kiến Đường Hạo cũng không khỏi kinh ngạc với vị Hạo Thiên Đấu La này. 4 lần đại chiến là 4 lần Hạo Thiên Chùy của ông đã khắc ghi thật sâu trong trái tim người hâm mộ.